Quang Linh Vlog vừa qua châu Phi, nông trại đã có biến, hàng chục người nhảy xuống mương. Gần như mấy nhóm công nhân của Quang Linh Farm đã lao xuống mương trong sự kiện đặc biệt này. Sau gần 3 tháng trở về Việt Nam làm một số nhiệm vụ thiện nguyện, Quang Linh Vlog mới đây đã sang châu Phi. Trong thời gian anh đi vắng, đội ngũ trợ lý và quản gia của trang trại vẫn duy trì công việc thường nhật. Mới đây, khi Quang Linh dục dịch quay lại Angola, trang trại đã có biến. Mùa mưa đến, các trợ lý của Quang Linh quyết định di rời đàn cá giống giam ao, chuẩn bị sẵn sàng cho chúng sinh sản. Trước đó, họ đã vài lần mua cá trưởng thành từ các nông trại khác để thả vào mương tại Quang Linh Farm, nhưng cá lặn mục nước hoặc môi trường chết khá nhiều. Lần này, loạt hơn trăm con cá rô phi và khoảng chục con cá chết thả ở mương thủy lợi có vẻ phát triển tốt. Một trợ lý của Quang Linh tiết lộ, trong mương có thể không có đủ số lượng cá như đã thả, do hôm mưa to, một số cá đã tự theo đường cống bơi thẳng vào ao. Đây là tín hiệu mừng, khiến team Quang Linh tự tin có thể chuyển chúng sang ao lớn để cá tiếp tục sinh sản, gây đàn. Khi mấy anh em xuống mương bắt cá, họ còn sung sướng nhìn thấy dấu hiệu của chim bách cũng như ốc bươu. X là giống bảng địa châu Phi, còn ốc bươu là nó mua giống từ Việt Nam sang. Cả hai cùng phát triển tốt, chung sống hòa bình với bầy cá khiến ai nấy đều vui. Sau một hồi vật lộn bắt cá bại không xong, mấy anh em người Việt đã huy động cả các công nhân người Angola xuống mương chung tay. Khung cảnh làm việc vui nhộn, không khí rộn ràng khi ở dưới mương, hàng chục người lội đi bọc bắt cá, còn trên bờ, nhóm đợi vận chuyển sang ao hô ầm ý cố lên bằng tiếng Việt. Cậu bé lún con, nhóc thì thân thiết với Quang Linh, cũng thích vú reo ầm lên. Ở kia chú ơi, cá kìa, đây rồi, ở đây này khi xem bắt cá. Đáng yêu nhất là cả hội bảo nhau bắt nhẹ nhàng, tránh làm tổn thương lũ cá. Từ mỗi chậu cá được thả xuống ao, họ lại dặn dò, xuống man nhé, thích nghi với môi trường mới nhé. Rất dịu dàng. Trong ao ở Quang Linh Farm, mọi người còn làm cầu ao, thả lục bình trông y hệt ao ở quê nhà Việt Nam. Ngoài ra, những người quản lý trang trại cũng cho trồng thêm 300 cây chuối thác làm bờ rào ranh giới lấy thân cho bò ăn, chuối lùn lấy quả, lá cho dê ăn. Trồng ngô lấy giống Việt Nam sang, trồng rau màu. Trợ lý của Quang Linh nói thêm, hôm đi thủ đô, anh đã nhờ người Việt ở đó mua giống rau huống nước để trồng. Ở châu Phi đã có giống rau huống khô nhưng ăn cứng, nhóm lặn lội tìm bằng được giống huống nước. Khi nhặt rau huống cũng phải chắc chiêu. Họ nói đùa, vừa làm giống mà thấy thèm đĩa rau huống xào tỏi. Có thể thấy, đội ngũ của Quang Linh Vlog, đặc biệt là nhóm quản lý trang trại rất tự giác, liên tục xoay sở công việc. Họ hy vọng sau 1 đến 2 tháng nữa, trang trại sẽ được phủ đầy màu xanh,